Chào các bạn nhỏ. Chúng mình cùng học bảng chữ cái tiếng Anh nhé. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. A. Ant. B. Butterfly. C. Cow. D. Dragonfly. E. Elephant. F. Frog. G. Grasshopper. H. Hippopotamus. I Iguana J Jellyfish K Koala L Lion M Mosquito N Nightingale O Owl P Pig Q Quail R Rabbit S Seahorses T Tiger U Sea urchin V Vulture W Worm X X-quang tetra Y Yak Z Zebra A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Cảm ơn các bạn nhỏ đã xem video. Hãy ấn đăng ký kênh Oh Vui Kids để ủng hộ mình nhé.